Reaper Queen là một sinh vật hai chân màu đen. Nguồn gốc của chúng khá là kỳ lạ. Chúng được sinh ra ở sâu trong vùng bức xạ hồng của quang sai. Chúng thường được theo sau bởi những sinh vật vô danh. Chúng luôn ngủ đông dưới lòng đất và chờ đợi con người đi qua. Khi có một con người đi qua, chúng sẽ nhảy ra khỏi mặt đất và bắt đầu chiến đấu với người đó. Nếu như con người khiến cho Reaper Queen bị thương nặng, chúng sẽ nghĩ bạn như là một chủ nhân xứng đáng và sử dụng bàn tay móng vuốt ở sau đuôi để vồ lấy bạn và cấy lên trên người của bạn một con ấu trùng. Khoảng 8 giờ sau, nó sẽ cắn xé nội tạng của bạn và chui ra khỏi lồng ngực của bạn. Và trong thế giới này là 100% Reaper Queen và Reaper King. Làm sao để tôi có thể thuần hóa và sống sót được trong thế giới này? Thì mời các bạn cùng theo dõi đến hết video nhé. Khoảng thời gian đầu thì tôi cũng không biết phải làm sao để sống sót luôn. Trong khi cứ mở mắt ra là có vài chục con đến vài trăm con nó đứng chờ đến lượt như này. Cho đến khi tôi được hất văng xuống một cái hồ nước thì mới phát hiện ra là bọn này nó không target khi tôi dưới nước. Sống ở dưới nước cũng là một cách, nhưng làm sao để có thể lấy được tài nguyên trên bờ và mang xuống dưới nước nó mới là vấn đề này. Ví dụ như đặt được một cái thuyền chưa chắc đã có thể di chuyển được, mà nhiều khi vừa mới đặt xong là cái thuyền nó bể luôn đấy chứ. Ở dưới nước lâu quá nên thành ra là hết stamina để bơi. Vì là không bơi được nên là hết oxy luôn. Thế là tiếp tục bị hành hạ. Sau khi chọn địa điểm khắp nơi trên bản đồ, vô tình tôi đến được một nơi khá là vắng vẻ và an toàn. Tôi tranh thủ lấy những cái tài nguyên cần thiết trong khu vực này. Chỗ này cái gì cũng có, thiếu mỗi metal. Tôi sẽ cần farm khá là nhiều đá với gỗ để làm một thứ. Trong quá trình farm đá, tôi có mod được vài quặng metal. Tôi chế ngay một cái bình XP để giúp tôi trong quá trình farm nó sẽ lên cấp nhanh hơn. Ở trong khu này nó có ánh sáng. Tôi cũng không biết là ánh sáng này nó có thể làm suy yếu được con Reaper Queen hay không nữa. Vì theo như tôi biết, con này nó dính phải ánh sáng thì nó sẽ bị suy yếu đi. Tôi sẽ lợi dụng điểm yếu đó để giết nó, để làm được bẫy Reaper Queen. Đầu tiên đặt 5 cái sàn tam giác hàng ngang như này. Đặt cái thứ 6 ở giữa, ở mặt rộng nhất của cái sàn. Nó sẽ có tác dụng tạm thời thôi. Tiếp theo là đặt hai cái khung cửa đôi hai bên như này. Nối thêm cầu thang đá, mỗi bên 3 cái. Để đặt được cái thứ 3 bên dưới thì nó phải có cái sàn tam giác tạm thời lúc trước đó. Tiếp theo là đến cái mặt đối diện, đặt một cái sàn tam giác như này, trồng lên trên là hai khung cửa đôi. Bên kia cũng làm y chang nhưng mà khác hướng nhá. Sau đó là đặt mỗi bên 3 cái sàn tam giác như này. Cuối cùng là thêm 3 cái nền nữa bên dưới. Chỗ này là chỗ đứng của con Reaper đấy. Đối diện với cái bẫy tôi xây dựng một cái căn nhà đá để tôi có thể núp được bên trong đó. Bây giờ làm thêm bộ cung tên nữa là xong rồi. Chuẩn bị xong tôi chạy đi dụ một con Reaper về bẫy. Vừa mới chạy đến bẫy thì nó đớp cho chết luôn. Vì chưa có giường nên là phải chịu hành hạ tiếp. Cho đến khi tôi quay lại được cái chỗ dựng bẫy, tôi chạy lại bẫy thì nó vẫn đang đứng đó, nhưng có vẻ như là tôi nhầm cái gì đó rồi. Ánh sáng tự nhiên không đủ làm suy yếu nó. Nếu đúng thì nó phải có một cái luồng khí bốc ra từ người nó cơ. Tôi có đấm thử thì nó vẫn là không đam. Không còn cách nào khác là tôi phải thả nó ra thôi. Còn một cách khác nữa, nếu như ánh sáng tự nhiên không thể làm suy yếu được nó. Tôi nhớ có một lần tôi chơi trong cái map này, khi đứng gần cái trụ sạc pin này thì bọn Reaper nó bị suy yếu, giống như là cầm cái đèn pin năng lượng để chiếu với nó đấy. Bây giờ tôi sẽ cần phải đến một cái nơi nào đó có cái trụ đó mới được. Tôi có soi mắt trên wiki thì nó nằm ở vị trí này. Ở vị trí này thì nó có 3 cái trụ gần nhau luôn. Và đặc biệt là trong game có lựa chọn để hồi sinh ở chỗ đó luôn. Để đến được cái vị trí đó thì tôi sẽ cần phải vượt qua cái kiếp nạn này trước cái đã. Sau khi chết thêm vài lần nữa thì tôi cũng đã đến được cái vị trí cần đến rồi. Ở cái chỗ này nó có một cái trụ sạc pin. Khu vực này cũng khá là rộng rãi, đủ để tôi có thể sinh sống ở đây. Và hiện tại thì cái chỗ này bọn Reaper nó chưa có xâm chiếm, nên tôi sẽ tranh thủ đi farm tài nguyên trước khi bọn nó đến. Có tài nguyên tôi dựng lại một cái bẫy gần chỗ cái trụ sạc pin đó. Khi con Reaper nó chạy vào trong cái bẫy này, nó sẽ bị ánh sáng của cái trụ này nó chiếu, làm suy yếu giúp tôi có thể gây được đam cho nó. Đó là mục đích của tôi hiện tại. Xong cái bẫy rồi thì tôi sẽ cần phải làm thêm một cái căn nhà đối diện nữa, làm cái chỗ để chui ra chui vô để trốn. Nó cũng sẽ là chỗ để tôi bắn cung hoặc là phóng lao để giết bọn Reaper đấy. Chuẩn bị xong mọi thứ, tôi chạy đi dụ một con về. Bọn này tầm target của bọn nó khá là xa, đôi khi chỉ cần nghe tiếng chân là bọn nó đã biết tôi ở đâu rồi. Lúc tôi đang loay hoay dụ con phía trước, không biết từ đâu xuất hiện con phía sau mà tôi lại không nhìn thấy nó đâu cả. Bọn này nó làm gì có kỹ năng tàng hình đâu, khổ thật chứ. Lúc sau quay lại thì đã có một con đang nằm trong bẫy rồi, mà để lấy lại được đồ thì cũng không dễ đâu. Lần quay lại này thì con trong bẫy đã bị kẹt dưới sàn rồi, nhưng lại có thêm vài con nữa ghé chơi.
Bây giờ tôi chỉ có thể chạy thật nhanh vào bên trong nhà để núp thôi. Mà trong nhà này thì lại không có đồ để đánh trả, vì cái trần nhà tôi chưa kịp lập xong, thành ra bị bọn nó đớp ra ngoài luôn. Bây giờ muốn lấy lại đồ thì chỉ có một cách, đó chính là chạy ra bên ngoài để dụ bọn nó ra khỏi khu vực nhà thì mới có thể an toàn được. Kế hoạch thành công và tôi cũng lấy lại được đồ. Khi bọn nó đứng cạnh cái trụ sạc pin, tôi sẽ có thể gây được sát thương lên người bọn nó. Và để an toàn hơn thì tôi sẽ lợp lại cái mái để bọn nó không đớp được nữa. Tôi lắp thêm vài cái cửa sổ để có thể đóng mở, chặn mấy cái đòn gai nhọn của bọn nó phóng ra. Bắn cung thì hơi tốn tài nguyên, nên tôi chuyển sang làm cái cây giáo vô hạn để phóng cho nó khỏe. Cũng không biết là tôi đã phóng trong bao lâu và tôi đã thấy được cái thông báo là con Reaper đã chết. Mừng rớt cả nước mắt luôn đấy. Nhưng làm sao để có thể lấy được cái xác đó mới là chuyện này. Cũng may là bọn bên ngoài nó bỏ đi hết rồi, nên tôi sẽ có thể hốt được cái xác đó. Tôi cũng không biết là bọn nó đi đâu hết rồi nữa. Nhân cơ hội đó tôi sẽ tranh thủ đi farm thật nhiều tài nguyên để làm mấy cái cổng đá này. Xung quanh khu vực này gỗ đá khá là nhiều nên là farm sẽ nhanh thôi. Tôi sẽ làm cái hàng rào cổng đá để chặn bọn nó lại, không cho bọn nó áp sát nhà của tôi nữa. Thì lúc đó mới có thể an toàn và có thể ra vào thoải mái trong nhà được. Trong lúc đang dựng cổng thì bọn nó lại đến. Cũng may là chỉ còn vài cái cổng nữa thôi. Bây giờ có hàng rào rồi nên trông nó an toàn hơn hẳn. Tự tin khoe cả tính liền. Tôi sẽ phóng lao để giết thêm một con nữa để kiếm thêm một ít ra. Bây giờ có hàng rào đứng bên ngoài phóng luôn, không cần phải chui rúc trong nhà nữa rồi. Cái này là xác của con Reaper Queen. Tôi sẽ cần phải lấy cái pheromone từ trong người nó dùng để sau khi con ấu trùng nó chui từ trong bụng tôi ra, tôi sẽ cần phải cắn cái này thì mới có thể têm được đấy. Cứ như thế này thì không phải là cách. Có lẽ là tôi sẽ tìm cách để bắt một con sớm thôi. Nhưng cứ đứng trong nhà phóng lao như thế này thì không ổn một tí nào cả. Lúc sau tôi có phát hiện ra là con Reaper King cũng có thể têm bằng cách là bắn ngủ. Không biết là có đúng hay không, nhưng mà cái ống nhỏm của mod nó đang cho thấy là như thế. Ở bên trong bẫy còn một con 24. Tôi sẽ giết nó để dọn chỗ tìm một con cấp cao hơn. Lúc sau thì có con 160 đến. Nó cũng đã nằm sẵn trong bẫy rồi. Giờ thì phóng lao cho đến khi nó yếu máu trước. Khi máu của nó xuống vài trăm như này, tôi định thả nó ra khỏi bẫy trước, nhưng vừa mới chạy ra bên ngoài thì lại bị cắn chết mà không thấy một con nào ngoài này cả. Rõ ràng là tôi không nhìn thấy con nào bên ngoài đó cả. Vậy mà lại bị tấn công và bị cắn chết chứ. Rồi con 160 nó độn thổ luôn. Lỗi hiển thị luôn rồi. Có vẻ như là nó đang bị kẹp bên dưới cái tấm sàn rồi. Con này thật sự là nhiều vấn đề ghê á. Tôi lấy cái súng của mod, con vật liệu xây dựng lại để nó có thể chui lên trên được. Vừa mới thoát được một cái là nó băm tôi liền luôn. Tôi đặt thêm vài cái cổng nữa để cho con 160 nó có chỗ đứng. Mục đích là tách nó ra khỏi cái trụ làm suy yếu nó đấy. Và con này nó lạ lắm. Tôi đứng ngay trước mặt nó để cho nó dùng cái đuôi vồ lấy tôi, nhưng mà nó vồ toàn hụt không à. Lần 1 rồi lại đến lần 2, rồi đến cả lần 3 mà vẫn hụt. Phải đến lần thứ 4 thì nó mới vồ được tôi. Nhưng mà không hiểu sao nó giết tôi luôn ạ. Cũng may là khi tỉnh dậy cái bào thai nó vẫn còn. 8 phút mang nặng đẻ đau bắt đầu. Tôi định giết một con để lấy thêm 75 cấp cho con ấu trùng trong bụng. Và phóng lao một con ít cũng phải đến 30 đến 40 phút một lần. Trong khi cái bào thai nó chỉ có 8 phút thôi. Nên thôi, chắc là lúc đầu có sao chơi vậy thôi. Sau 8 phút mang nặng đẻ đau thì tôi đã sinh ra một con quái vật. Tôi ăn ngay cái pheromone của mẹ nó để nó không hoảng sợ nữa, và tôi sẽ có thể claim được nó vì tôi có setting lại thời gian lớn nhanh hơn và thời gian chăm sóc nó nhanh hơn, nên việc chăm sóc của con này nó cũng khá là dễ, chỉ ngang với một con dodo thôi. Nó cũng không quá lâu mà cũng không quá nhanh, vừa đủ mà không tốn thời gian. Các bạn nào cũng muốn lấy cái setting này thì nhớ like video cho tôi và để lại bình luận các bạn muốn nhá. Lúc nó đang còn là ấu trùng, nó sẽ không nghe lời tôi đâu. Phải chờ cho đến khi nó hình thành con Reaper thì lúc này tôi gọi nó mới nghe. Và thay vì ngồi chờ cho đến khi nó lớn, tôi có một cách khác cho nó lớn luôn. Đó chính là dùng bình thuốc baby cho nó uống. Nó chỉ tốn 10 metal quặng thôi. Tôi chạy đi chặt thêm vài cục đá là có metal quặng và chế tạo được một bình cho em nó uống rồi. Lợi dụng cái đèn trụ, tôi cho em nó đánh nhau để cày thêm điểm. Đánh xong một con là lên hẳn gần 50 điểm luôn. Được của nó. Vậy là tôi đã có một em Reaper đầu tiên rồi. Có lẽ là tôi sẽ cần phải làm một cái đèn này để phòng thân những khi không ở gần trụ. Và cũng không biết là khi ngồi trên lưng của con Reaper thì có cầm được đèn không nữa. Nhưng nguyên liệu chính của nó là cần có khí ga, kèm với đó là gem đỏ. Hai thứ này thì hơi khó để lấy, còn những thứ khác thì không lo lắm. Bây giờ tôi sẽ làm một cái bộ đầu bằng fiber. Tôi sẽ đu lên trên mấy cái vách đá cao để tìm metal trước cái đã. Thông thường thì trên mấy cái vách đá trên này
tôi sẽ có thể tìm được một vài cái quặng metal. Nếu mà nó gần nhà tôi luôn thì tuyệt vời quá. Trong lúc tôi đang chặt vài miếng crystal, có một con Reaper từ đâu xuất hiện. May là địa hình nó khó đi nên nó không áp sát được tôi ngay. Đây rồi, tôi tìm được một vài quặng metal. Nó cũng khá là gần nhà tôi thôi, cũng không quá xa đâu. Đua 2 phát là tới luôn á. Trên khu này nó khá là rộng, dùng để xây nhà cũng khá là ngon đấy chứ. Tài nguyên cũng đầy đủ, nhưng có vẻ là hơi thiếu bọn Reaper. Muốn bắt thì chắc là phải xuống dưới kia thì mới bắt được, nên chắc là tôi vẫn sẽ ở cái căn cứ dưới kia quá. Trong lúc đi tìm metal tôi có lút được thính. Bên trong thính nó có vài cái pháo sáng. Tôi có ném thử vào bọn Reaper để xem nó có tác dụng làm suy yếu hay không, nhưng có vẻ như là không rồi. Bọn này đứng có một lúc ở nhà thôi mà bọn nó đến quá trời luôn. Cái này mà không dọn để bọn nó đẩy nhau chen chúc vào bên trong được thì biết chuyện gì sẽ xảy ra ở đấy. Lúc sau tôi có nhốt được một con 200. Lần này tôi dùng con Reaper để cắn cho nó yếu máu. Một phát được hơn 1k luôn, nhanh hơn đám tay rất nhiều đấy. Khi nó xuống thấp máu, tôi dùng súng của mod gom cái miếng tam giác ở trên lại để nó có thể chạy ra ngoài, rồi dũng nó sang bên hông để hành sự, rồi lại hụt lần 1. Lần 2 tôi chạy ra xa hơn một chút thì nó lại vồ được, không hiểu kiểu gì. Lần trước tôi không lấy được 75 cấp cho bào thai. Lần này tôi có sẵn một con Reaper rồi nên sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Mắc của nó chỉ có 75 thôi, không hơn được đâu nhá. Sau 8 phút mang nặng tỉa đau, tôi lại sinh ra thêm một đứa con quái vật nữa. Mẹ nó là cấp 200 tròn, và khi nó đẻ ra được cộng thêm 75 cấp nữa. Chỉ số cũng được cộng thêm luôn. Được của nó. Bây giờ nó cũng dễ thở hơn rất nhiều rồi. Tôi sẽ farm thật nhiều fiber và bắt đầu làm bộ giáp mới, kèm với đó là nâng cấp lên cho nó xịn xó luôn. Ít ra thì cũng đỡ được vài cú đấm của con Reaper. Loanh quanh chế được một lúc mà bọn thú hoang bên ngoài nó gào thét quá trời. Tôi mang con mới lớn ra cày điểm luôn. Vì đông quá nên thành ra tôi phải thả 2 con ra thì mới dọn được. Dọn xong bọn nó, bây giờ tôi sẽ cần phải đi kiếm một ít ngọc trai về để làm bàn dịch chuyển, kèm với một số thiết bị khác nữa. Tôi quay lại cái khu khởi đầu. Ở chỗ này nó có một cái hồ nước. Lúc đang đu ở trên cao, tôi lại không thấy con nào cả. Nhưng khi xuống gần hơn một chút thì lại thấy nó đông không tưởng, đông như kiến luôn. Dưới cái hồ này có khá là nhiều ngọc trai. Tôi sẽ nhảy thẳng xuống dưới nước để lượm luôn. Bọn này thì dưới nước nó bị mất target nên cứ thoải mái mà lượm thôi. Lượm xong thì tôi đu lên trên cao để tìm đường đi về. Nhà tôi thì cũng không xa cái chỗ đó cho lắm, nhưng phải chi bây giờ có cánh thì có phải tốt hơn nhiều không? Nhà tôi hiện tại thì nó hơi chật. Tôi mở rộng thêm một cái phòng nhỏ ở phía sau nữa. Xây xong mới thấy nó hình thành số 8 rồi. Công nhận là tôi xây nhà đẹp không chịu được. Tôi đặt vài cái cối giã thuốc xuống để bắt đầu chế tạo xi măng. Xi măng thì tôi cũng không cần quá nhiều đâu, chế vừa đủ xài thôi. Chi tin thì tôi dùng của mod tôi để ở dưới phần mô tả nhé. Sau đó tôi đặt một cái bàn fabricator xuống, nhưng phát hiện ra là tôi chưa có oil. Không có oil thì chắc chắn là không thể nào làm được xăng. Vậy chắc là tôi sẽ phải lên mặt đất một chuyến rồi, vì trong thế giới này thì chỉ có trên mặt đất là nhiều oil nhất thôi. Chắc là tôi sẽ phải nhanh chóng kiếm game blue để làm cánh thôi. Khi di chuyển bằng dùn như thế này thì nó hơi mất thời gian. Đây là cái lối lên trên mặt đất đây. Bên trong cái lối đi này nó có khá là nhiều metal. Tôi sẽ tranh thủ một công hai việc luôn. Oil thì phải lên hẳn trên mặt đất thì mới có thể khai thác được. Trên này thì bọn Reaper King nó khá là đông nên phải hết sức cẩn thận, chứ không là khỏi về luôn á. Tôi phải khai thác thật nhanh trước khi mặt trời nó lên. Mặt trời trong map này là thiêu cháy người luôn á. Tôi cũng lấy thêm được một ít keratin nữa từ mấy khúc xương khổng lồ này. Xong việc vừa về đến nhà là có bọn đứng ngoài hàng rào gào thét rồi. Bọn này trông có vẻ như là càng ngày càng đông hơn rồi. Tôi bắt đầu lo lắng cho cái máy tính của tôi quá anh em ạ. Trong cái đám đó có một con 216. Tôi dụ dỗ nó tách lẻ ra để cho nó chui thẳng vào trong bẫy, rồi cắn cho đến khi nó yếu máu để xin một cái bào thai thứ 3. Cũng không quên giết một con thú hoang để lấy thêm 75 cấp cho bào thai, rồi lại mang nặng đẻ đau thêm một lần nữa. Khoảng thời gian này có lẽ tôi nên bắt đầu đi hang thôi. Tôi ghé cái hang ở cái khu đầu tiên gần cái chỗ spawn. Lối vào hang thì Reaper nó rất là đông, trên dưới đều có cả.
Tôi phải chờ cho đến khi bọn nó quên và không target tôi nữa. Lúc đó thì tôi mới dám nhảy xuống, nhưng cũng chỉ tránh được một nhịp của bọn nó thôi, chứ không tránh được mấy cú đớp đâu. Cũng may là giáp nó cũng xịn rồi, chứ không là vừa nhảy xuống chưa kịp tiếp đất là đã chết rồi. Trong hang tôi lấy được một cái thính, bên trong có một vài món, mang về giã lấy nguyên liệu cũng được đó. Trong hang này tôi thấy nó hơi vắng, cảm giác nó lạ thường và bất an ghê. Đi sâu hơn vào bên trong thì bắt đầu thấy một vài con nó chui lên. Nó cũng đông lắm chứ đâu có vắng đâu. Tôi đi có một cái hang thôi mà giáp hỏng gần hết luôn mà. Tiện giáp đang hỏng, tôi nâng cấp cả bộ lên cho nó mắc luôn để cho nó cứng cáp hơn. Cái hang tiếp theo tôi sẽ đi, nó cần phải có áo lặn và kèm với đó là công cụ leo núi. Tôi có nỏ bắn móc, có lẽ là cũng không cần dùng đến nó đâu, nhưng mà tôi cứ mang theo để phòng hờ vậy. Vị trí hang tiếp theo tôi sẽ đi nó nằm ở vị trí này, cũng không xa lắm đâu, nhưng nó sẽ lâu hơn nếu tôi đi bằng dù. Đây là cái vị trí hang đó đây. Bây giờ chỉ cần nhảy thẳng xuống thôi, bọn Reaper nó đâu có lặn được đâu. Vừa mới vào hang là tôi thấy nó hơi giật nhẹ một chút, nhìn xuống dưới mới thấy là ối rồi ôi luôn, đông như kiến. Lối đi tiếp theo nó nằm ở bên dưới đó. Tôi thả con Reaper của tôi ra, nhảy xuống và chạy thẳng đến cái lối đi tiếp theo. Tưởng là chui lọt, ai ngờ không lọt ạ. Còn bị bọn nó dồn vào trong góc nữa chứ. Căn bản là không có đèn làm suy yếu, nên bọn này nó cắn khá là đau. Chỉ là kẹt cứng như thế này thì không biết là phải vào trong như nào thôi. Cảm thấy như thế này thì không ổn một chút nào cả. Tôi làm liều nhảy ra khỏi yên, len lỏi vào trong cái lối đi nhỏ đó, và may mắn xong mà vẫn lọt qua được. Qua được rồi thì dùng cái súng thu thú thu em Reaper lại là xong. Bên trong này nó còn một cái hồ nước nữa. Bên dưới đó thông thường là cá sấu, nhưng bây giờ nó thành là cái hồ của Reaper rồi. Trước mặt tôi là cái lối đi tiếp theo. Tôi phải đu xuống dưới thấp một chút thì mới có thể chui vào trong được. Nó cũng khá là nguy hiểm đấy. Khi tôi đi sâu vào bên trong hang hơn thì tôi lại thương cái máy của tôi quá anh em ạ. Tôi thả 3 con Reaper của tôi xuống cho bọn nó cắn, nhưng có vẻ như là không khả thi cho lắm. Bọn nó cũng đâu có phải là yếu đâu. Tôi cũng nhảy xuống góp vui mà cỡ này này. Cảm thấy không ổn, tôi đu lên trên vách tường rồi dùng súng để thu bọn nó vào trong cầu. Trong lúc đó thì có một con cắt dây giùm tôi. Tôi tưởng quả này là tôi hẹo luôn rồi cơ, nên sao lại lọt thẳng xuống bên dưới. Trong này cũng bị kẹt, mà không biết bị kẹt bởi một cái gì đó, không thể nào đi được. Tôi lấy công cụ ra chặt thì mới biết đó là xác của bọn Reaper. Nó chết khi bị ngộp nước. Lý do không nhìn thấy xác của bọn nó là do lúc này bọn nó đang có hiệu ứng chui xuống lòng đất, nên thành ra mới không thấy xác đấy. Ở đây tôi có lấy được một cái thính, bên trong nó có cánh luôn, đúng thứ mà tôi đang cần để di chuyển. Được của nó. Trong chỗ artifact thì lại vắng một cách lạ thường, nên tôi có thể lấy được artifact một cách dễ dàng. Tiện thể trong hang này có game blue, nên tôi lấy thêm một ít về phòng hờ luôn. Hiện tại thì tôi đang thiếu thêm một ít khí ga để làm đồ chống phóng xạ. Tôi làm liều nhảy xuống khu các phóng xạ để khai thác một ít gem đỏ. Tôi có làm sẵn một cái bàn dịch chuyển ở nhà rồi, nên có thể về nhà được nhanh luôn. Có gem đỏ tôi về nhà làm một vài cái thiết bị hút khí ga, và tôi sẽ chỉ cho các bạn một vị trí trong cái map này. Nó có rất nhiều mỏ ga nằm một chỗ. Nó nằm ở vị trí này, ở cái khu vực màu xanh đó. Ở chỗ này nó có đến 1-2 cái mỏ lận. Và có điều là nếu chưa có đồ chống phóng xạ thì phải ăn cái nấm aquatic nha, thì mới có thể thở được dưới này đấy. Đặt mấy cái thiết bị hút khí ga, rồi đặt thêm một cái bàn dịch chuyển ở đây nữa. Lần sau cần thì quay lại lấy là xong. 10 phút sau quay lại thì tôi đã có được 300 khí ga rồi. Đấy là tôi mới đặt chỉ có 3 máy thôi nhá. Đặt nhiều hơn thì biết rồi đấy. Tôi về nhà làm cái bộ đồ chống phóng xạ, rồi bắt đầu lên đường đi tìm cái hang thứ 3. Vị trí hang này thì cũng khá là dễ tìm thôi. Xuống vùng phóng xạ tím là thấy luôn. Tôi đang mong đợi trong hang này nó sẽ rất là đông, nhưng mà lại không thấy con nào cả. Chỉ có được vài con Reaper King thôi.
Nhờ thế mà artifact của hang lại bị tôi lấy một cách dễ dàng. Đây là 3 cái artifact của map. Tôi sẽ chuẩn bị một cây shotgun thật là xịn, kèm với đạn thật là nhiều. Nó sẽ là vũ khí cần thiết để tôi đánh boss trong map này đấy. Trong quá trình chế thêm đạn, tôi cố gắng đẻ thêm vài con nữa để chuẩn bị cho một đội hình đánh boss alpha trong map này. Vì đẻ đau quá nên tôi chỉ đẻ được 6 con thôi. Cũng muốn đẻ hơn lắm đấy, nhưng vì nó đâu có phải là dễ đâu. Thực ra 6 con là dư sức rồi. Bọn này thì tôi đã cày điểm cho bọn chúng hết rồi. Bây giờ mang bọn nó qua trụ để chuẩn bị đánh boss nào. Còn nữa, nếu các bạn muốn solo hay là đánh boss trong cái map này nó dễ dàng hơn thì hãy nên chuẩn bị 3 cái món này nhá. Tôi không nhớ tên nó là gì, nhưng nó sẽ vừa tăng đam vừa khử mùi, giúp quá trình đánh boss trong map này nó sẽ dễ dàng hơn đấy. Và nguyên liệu đánh boss tôi dùng quyền admin để lấy đấy. Sang chỗ đánh boss, tôi để bọn Reaper chạy vào cắn trước, còn tôi sẽ cắn 3 cái loại búp lên rồi chạy loanh quanh bắn mấy cái xúc tu của nó. 3 cái loại búp này thì nó khá là ngon. Bọn thú được boss summon ra, nó sẽ không thể nào đánh hơi được tôi, trừ khi nó đến gần quá thôi. Và đó là 100% thế giới Reaper Queen và Reaper King. Nếu thấy nội dung này hay thì cho tôi xin một like và một đăng ký để tôi có động lực làm những cái nội dung hay hơn như thế này nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại.